Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong lúc tình hình căng như dây đàn, Khương Phạm bất ngờ hét lớn, kêu gọi bát đại thánh hoàng liên thủ. 8 người lập tức di chuyển, hình thành một đại trận huyền ảo, khí thế kinh người dâng lên, sẵn sàng tung ra đòn liên thủ bất cứ lúc nào. Đối mặt với áp lực, Tần Vũ chỉ cười lớn, thanh âm hắn vang lên nói: "Muốn dọa ta sao? Nằm mơ." Vừa dứt lời, thân hình hắn đột nhiên phân ra làm hai, rồi đứng giữa không trung. Nháy mắt sau, một người đã thuấn di ra sau lưng bát đại thánh hoàng, khiến bọn chúng giật mình. Trước tình thế này, đám thánh hoàng cũng phải do dự. Đúng vào khoảnh khắc dầu sôi lửa bỏng đó, cảnh tượng lại đột ngột chuyển sang tân vũ trụ. Bên trong một cung điện có thời gian gia tốc gấp 10 vạn lần. Lúc này, Khương Lan sau khi tu luyện gần 80 năm, cuối cùng cũng đột phá và hoàn toàn lĩnh ngộ được thời gian tĩnh chỉ. Nhận ra Tần Vũ đang một mình đối mặt với hiểm nguy, Khương Lan không chút do dự, lập tức xông ra khỏi tân vũ trụ. Chỉ trong nháy mắt, ông đã lao tới vị trí của bát đại thánh hoàng. Khi ông vừa tới, tất cả thần vương chấn động. Không chậm trễ, bọn họ lập tức chuyển mục tiêu, vì trong mắt họ, đối phó với Khương Lan dễ hơn Tần Vũ rất nhiều. Ngay lập tức, Khương Phạm lạnh lùng nói: "Nhị đệ, đưa hậu thổ ấn ra đi. Nếu không, ta sẽ không thủ hạ lưu tình đâu." Ở phía đối diện, Khương Lăng nghe vậy thì liền đáp: "Muốn ta đưa hậu thổ ấn ra? Không bao giờ." Đến đây, hai phe thế lực khác là Tu La Thần Vương và Huyết Hải Nữ Vương cũng nhăm nhe chuẩn bị ra tay, đoạt lấy hậu thổ ấn trong tay Khương Lan. Cảm nhận nguy hiểm, Tần Vũ ở bên cạnh cũng không chần chừ mà định xuất thủ yểm trợ. Tuy nhiên, Khương Lan đã ngăn hắn lại. Ngay lập tức, ông truyền âm nói: "Tiểu Vũ, những thần vương này tới tìm ta, để ta ứng phó bọn họ đi." Nghe được lời này, sau một thoáng kinh ngạc, Tần Vũ tin tưởng lùi ra sau, nhưng thần thức vẫn khóa chặt Tu La Thần Vương và Huyết Hải Nữ Vương. Còn bát đại thánh hoàng thấy Khương Lan đơn độc nghênh chiến, bọn họ không do dự nữa mà lập tức ra tay. Chớp mắt, chỉ thấy một đao sắc lẹm và hai luồng kiếm khí phóng tới Khương Lan. Đối diện với công kích đang lao tới, Khương Lan không hề nao núng, ông đột ngột chuyển hướng, lao thẳng về phía đám thần vương phe phi thăng giả gần đó. Ngay khi khoảng cách chỉ còn vài chục mét, khi tất cả nghĩ Khương Lan không còn đường thoát, ông chỉ khẽ nhếch mép, thời gian tĩnh chỉ thi triển. Ngay lập tức, cả thế giới im lặng, gió ngừng thổi, mây ngừng trôi, đao mang, kiếm mang, tất cả đều khựng lại giữa không trung, không một ai có thể cử động. Trong khoảnh khắc thời gian tĩnh chỉ bao trùm toàn trường, tất cả các thần vương, kể cả Tu La Thần Vương và Huyết Hải Nữ Vương đều đứng chôn chân tại chỗ. Ngay tức khắc, la vũ đao trong tay Khương Lan mạnh mẽ vung lên. Khi thời gian tĩnh chỉ bị phá vỡ, thì chỉ thấy 4 vị thần vương phe phi thăng lập tức bỏ mạng. Nhìn người phe mình bị hạ sát, Tu La Thần Vương La Phàm giận dữ gầm lên, sát tâm bùng nổ, lập tức đạp huyết xích lao về phía Khương Lan. Nhưng chỉ đi được vài mét, ông ta đã đâm sầm vào một bức tường không gian vô hình do Tần Vũ tạo ra. Sau đó, giọng Tần Vũ lạnh lùng vang lên trong đầu Tu La Thần Vương quát: "La Phàm, đừng quên chúng ta đã định ước lúc trước." Bị đối phương chế trụ, La Phàm muốn thoát ra nhưng bất lực. Giờ khắc đó, trong lòng hắn đau đớn vô cùng. Bây giờ, hắn chỉ có thể tự trách bản thân mình mà thôi. Nghĩ đến đây, hắn ta truyền âm cho Tần Vũ đáp: "Ta sẽ không xuất thủ, nhưng nếu Khương Lan còn hợp đến người của ta, vậy thì đừng trách ta ác." Cùng lúc đó, ở trung tâm chiến trường lúc này, cuộc chiến giữa Khương Lan và bát đại thánh hoàng cũng đang diễn ra hết sức quyết liệt. Giữa không trung, chỉ thấy từng luồng ánh sáng lóe lên, mấy tên thánh hoàng thi triển toàn lực mà tấn công Lan Thúc, không cho ông chạy thoát. Vậy sau một hồi chiến đấu, rốt cuộc Khương Lan một mình cô độc cũng bị trọng thương. Nhìn thấy ông như vậy, một vài tên liền nổi lên lòng tham. Và tất nhiên, Khương Lan cũng hiểu điều đó. Bởi vậy, ông bất ngờ chuyển mục tiêu lao thẳng về phía Hoàng Phủ Lôi đánh phủ đầu. Thấy nguy hiểm, Hoàng Phủ Lôi hoảng hốt tung ra 8 đạo kiếm mang như một tấm lưới để phòng thủ. Nhìn hắn, Khương Lan chỉ cười nhạt, thân hình như nhập vào một không gian khác, dễ dàng xuyên qua tấm lưới kiếm mà không hề hấn gì. Thấy vậy, Hoàng Phủ Lôi kinh hãi định rút lui thì muội muội đã truyền âm nói: "Đại ca, hắn đã bị thương, không thể chạy được nữa." Đáng tiếc, lời cô ta vừa dứt thì thời gian tĩnh chỉ của Lan Thúc lại một lần nữa được bật lên. Chớp mắt, chỉ thấy một tên thần vương đã bỏ mạng tại chỗ. Làm xong, ông lại hóa thành một luồng sáng lao thẳng về phía Hoàng Phủ Lưu Hương. Xoẹt một cái, khi thời gian ngưng động, Hoàng Phủ Lưu Hương cũng lập tức tiêu đời. Chứng kiến sức mạnh ấy, mấy phe thế lực đều dừng lại không dám tiến lên. Tuy nhiên, em gái bỏ mạng, Hoàng Phủ Ngự vô cùng tức giận, hắn cùng mấy tên thánh hoàng lập tức kết trận, sau đó quát: "Khương Lan bỏ mạng ở đây đi." Lời vừa dứt, một đòn toàn lực đánh ra, đáp lại, Khương Lan cũng liền thi triển ra công kích mạnh mẽ nhất đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, một vụ nổ khủng khiếp vang động núi trời nổ ra, toàn bộ nơi đây rung động. Khi khói bụi qua đi, chỉ thấy Khương Lan đã biến mất. Đến đây, mấy tên kia tức giận hò hét trong vô vọng quát: "Khương Lan, mau giao ra hậu thổ ấn." Nghe vậy, Tần Vũ và Lan Thúc trong không gian khác chỉ cười nhẹ. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn gay cấn như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!